Anh Tây, tôi từng nghĩ Việt Nam là phiên bản kém hơn của Thái Lan. Cho đến một ngày, khi tôi thật sự sống ở đây. Xin chào cả nhà. Chào mừng anh em đã quay lại với kênh Blogger Việt Nam, nơi chuyên kể những câu chuyện chân thực, gần gũi và đầy cảm hứng từ mọi miền đất nước và thế giới. Hôm nay, mình sẽ dẫn anh em đi khám phá một câu chuyện siêu thú vị từ một anh Tây tên Digger, một YouTuber người Đức. Người từng sống ở Thái Lan hơn 2 năm nhưng bất ngờ đánh lẻ sang Việt Nam, cụ thể là thành phố Đà Nẵng, viên ngọc sáng của miền Trung. Điều gì đã khiến anh này phải rời Thái Lan? Đà Nẵng có gì đặc biệt để anh ấy bắt đầu suy nghĩ lại về những định kiến ban đầu? Và liệu Việt Nam có thực sự vượt mặt Thái Lan trong mắt một người nước ngoài? Hãy cùng mình lật từng trang câu chuyện này. Tôi phải thú nhận một điều có thể khiến nhiều người Việt thấy không thoải mái. Trước khi đến đây, tôi từng nghĩ Việt Nam chỉ là một phiên bản giá rẻ của Thái Lan, giống về văn hóa, náo nhiệt như Bangkok, có đồ ăn đường phố, có biển, có chùa, nhưng không bằng. Tôi đã nghe nhiều người nước ngoài nói vậy. Tôi cũng thấy đa số du khách chọn Thái Lan làm điểm đến đầu tiên. Và thú thật, tôi cũng vậy. Nhưng rồi có một điều xảy ra khiến tôi thay đổi toàn bộ kế hoạch. Tôi ở lại Việt Nam, không phải vài ngày như dự kiến, mà là vài tháng. Từ Hà Nội đến Đà Nẵng, rồi Sài Gòn, tôi bắt đầu thấy một thứ mà Thái Lan không hề có. Không phải là điều gì quá hào nhoáng, mà là một năng lượng, một cảm giác, khiến tôi bắt đầu nghi ngờ chính quan điểm cũ của mình. Và khi tôi sống ở đây đủ lâu để hiểu hơn về con người, văn hóa, lối sống và cả cách Việt Nam đối mặt với quá khứ và tương lai, tôi đã sốc, tôi đã sai hoàn toàn. Drama visa, lý do anh Tây phải tẩu thoát khỏi Thái Lan. Câu chuyện bắt đầu với một drama đúng chất phim hành động. Anh Digger tuyên bố ngay đầu video rằng anh phải rời Thái Lan sau hơn 2 năm sinh sống. Lý do không phải vì anh chán những bãi biển trong xanh của Phuket hay mệt mỏi với các món pad thai thơm lừng, mà là vì một vấn đề rất thực tế, visa. Anh này giải thích rằng visa của anh sắp hết hạn và nếu ở lại thêm chỉ một ngày thôi, anh sẽ dính vào tình trạng overstay. Ở Thái Lan, overstay không phải chuyện đùa. Nó giống như bạn mượn xe máy của bạn thân nhưng quên trả đúng hạn, rồi bị đòi nợ kèm một đống rắc rối pháp lý. Anh Digger cảnh báo khán giả, anh em ơi, đừng đùa với visa ở Thái Lan, hậu quả nặng lắm đấy. Nếu không muốn bị phạt tiền hoặc gặp rắc rối lớn, hãy rời đi đúng lúc. Vậy là anh Digger quyết định khăn gói bay sang Việt Nam, cụ thể là thành phố Đà Nẵng, một điểm đến mà anh nghe nói đang ngày càng thu hút người nước ngoài. Nhưng liệu Đà Nẵng có thực sự làm anh này mê mệt ngay từ đầu, hay chỉ là một chuyến đi tạm bợ để giải quyết vấn đề visa? Hãy cùng mình khám phá tiếp để xem anh Tây này đã tìm thấy gì ở mảnh đất miền Trung đầy nắng gió này. Vừa đặt chân đến Đà Nẵng, anh Digger đã dẫn khán giả đi xem ngay căn hộ mới của mình. Và phải nói là căn hộ này xứng đáng được điểm 10 cho độ xịn sò. Đây là một căn hộ kiểu loft, không gian mở, hiện đại, đúng chuẩn dành cho những người làm việc từ xa, hay còn gọi là digital nomad. Anh Digger bước vào căn hộ với vẻ mặt phấn khích, liên tục thốt lên những từ như gây hay hammer, trong tiếng Đức nghĩa là tuyệt vời hoặc đỉnh của chóp. Vậy căn hộ có gì đặc biệt? Đầu tiên là phòng tắm siêu sang, căn hộ có một phòng tắm rộng rãi với bồn tắm to đùng, vòi sen đứng kiểu mưa nhân tạo và đặc biệt là vòi xịt trong toilet, thứ mà anh Digger gọi vui là water gun. Với người Việt Nam, vòi xịt là chuyện thường ngày ở huyện, nhưng với anh Tây này thì đúng là một phát hiện đổi đời. Anh cười lớn, cái này đúng là đỉnh cao công nghệ, tui khoái lắm. Giường êm như mây, nệm siêu mềm, kèm theo hệ thống đèn chiếu sáng gián tiếp lung linh, tạo cảm giác ấm cúng và thư giãn. Anh Digger khoe, nằm cái giường này là ngủ quên luôn, không muốn dậy nữa. Sân thượng view biển, điểm nhấn của căn hộ là một sân thượng rộng rãi với tầm nhìn hướng ra biển Mỹ Khê. Chỉ cần bước qua một con đường là đã thấy biển xanh dờn, sóng vỗ rì rào. Anh Digger đứng trên sân thượng, mắt sáng rực, nói, cảnh này đẹp như tranh, tôi đứng đây cả ngày cũng được. Khu vực làm việc, có một góc bàn nhỏ xinh, lý tưởng cho dân làm việc online. Anh Digger bảo, đây đúng là nơi hoàn hảo cho mấy anh chị digital nomad như tôi. Bếp và phòng khách, bếp được trang bị đầy đủ tiện nghi, phòng khách rộng rãi với sofa thoải mái và một chiếc tivi, dù anh Digger hơi chê TV này nhỏ hơn mong đợi một tí. Căn hộ này có giá chỉ 67 euro một đêm, tương đương khoảng 1,8 triệu Việt Nam đồng. Nghe thì tưởng đắt, nhưng anh Digger khẳng định, ở Thái Lan, với vị trí gần biển và tiện nghi thế này, giá phải gấp đôi, nhất là trong mùa cao điểm. Anh còn so sánh, ở Đà Nẵng, tôi được ở căn hộ xịn như khách sạn 5 sao với giá rẻ bèo. Thái Lan không có cửa đâu. Căn hộ này đúng là một điểm cộng lớn cho Đà Nẵng trong mắt anh Digger. Nhưng liệu cuộc sống ở đây có hoàn hảo như căn hộ không? Hãy cùng mình khám phá tiếp những trải nghiệm của anh Tây này.
Đà Nẵng, thành phố biển đẹp như Miami. Anh Digger mô tả Đà Nẵng là một thành phố siêu hot với khoảng 1,1 triệu dân, nổi tiếng với bãi biển dài, cát trắng mịn và cơ sở hạ tầng hiện đại. Anh này còn so sánh Đà Nẵng với Miami, thành phố biển nổi tiếng của Mỹ, vì không khí sôi động, bờ biển lung linh và những cây cầu được thắp sáng rực rỡ vào ban đêm. Anh kể, buổi tối ở Đà Nẵng, tôi thấy giống như đang đi dạo ở Istanbul hay Miami vậy. Cầu rồng sáng lấp lánh, vòng quay mặt trời lung linh, đúng là đẹp mê hồn. Anh Digger khen bãi biển dài tới 25 km, cát trắng mịn, sóng vỗ nhẹ nhàng. Anh bảo, biển này đẹp hơn nhiều bãi biển ở Thái Lan mà tôi từng đi. Đi dạo buổi tối ở đây, cảm giác chill hết nấc. Đà Nẵng có những khu nghỉ dưỡng sang chảnh, đường phố sạch sẽ và các tòa nhà cao tầng sáng rực vào ban đêm. Anh Digger nhận xét, Đà Nẵng phát triển nhanh lắm, nhìn không thua gì các thành phố lớn ở châu Á. Dù chỉ mới ở đây 2 ngày, anh Digger đã cảm nhận được sự sôi động của Đà Nẵng, từ những sự kiện đường phố như đua xe đạp đến các quán bar, nhà hàng tấp nập. Tuy nhiên, anh Digger cũng có một chút than thở về thời tiết. Anh bảo, trời ở đây nóng như thiêu. Buổi sáng mới có 8 giờ mà đã 35 độ, ra nắng chắc phải 40 độ. Nóng hơn cả Thái Lan. Ha ha, với người Việt Nam, cái nóng này chắc quen rồi, nhưng với anh Tây này thì đúng là một thử thách lớn. Giao thông Đà Nẵng, hỗn loạn nhưng hài hước. Một trong những điều khiến anh Digger sốc văn hóa nhất khi đến Đà Nẵng chính là giao thông. Anh này từng lái xe máy ở Thái Lan, nơi mọi người chạy xe bên trái đường. Sang Việt Nam, anh phải làm quen với việc chạy xe bên phải. Nghe thì tưởng đơn giản, nhưng anh Digger than thở, lái xe ở Đà Nẵng đúng là ác mộng. Tôi suýt nữa lạc đường vì không quen chạy bên phải sau hơn 2 năm ở Thái Lan. Anh Digger kể rằng xe máy ở Đà Nẵng chạy tung hoành, không ai thèm nhìn gương chiếu hậu, không ai quan tâm luật lệ. Có xe còn chạy ngược chiều, đậu xe lung tung, khiến anh phải mọc thêm 6 con mắt để tránh tai nạn. Anh cười, ở đây, tôi phải học cách lái xe kiểu Việt Nam, cứ chạy đi, rồi tính sau. Người dân Đà Nẵng bấm còi liên tục, không phải để chửi nhau mà để báo hiệu, ê, tôi đây, tránh ra đi. Anh Digger ban đầu thấy khó chịu, nhưng rồi cũng phải công nhận, cái này lạ, nhưng mà, cũng vui. Ở Thái Lan ít ai bấm còi thế này. Mình nghe mà thấy buồn cười. Anh em Việt Nam chắc quen với kiểu giao thông vô tư lự này rồi, nhưng với anh Tây thì đúng là một trải nghiệm vừa đáng sợ vừa thú vị. Ẩm thực Đà Nẵng, bánh mì 25k, bia 15k, Thái Lan hết cửa. Ẩm thực là phần anh Digger hào hứng nhất khi kể về Đà Nẵng. Anh này thử đủ món, từ bánh mì, nước cam tươi, đến cánh gà và chí lý con CRNE ở quán bar. Và phải nói, anh ấy mê đồ ăn Việt Nam đến mức gọi đây là thiên đường ẩm thực giá rẻ. Anh Digger gọi một cái bánh mì nhân thịt heo, giá chỉ 25.000 Việt Nam đồng, tương đương khoảng 0,8 đến 0,9 euro. Anh khen vỏ bánh mì giòn rụm, nhân thịt heo béo ngậy, thêm rau sống và nước chấm đúng chuẩn Việt Nam. Anh bảo, bánh mì này rẻ mà ngon, Thái Lan không có món nào sánh được. Một ly nước cam đầy thịt quả, giá siêu rẻ, khiến anh Digger mê mẩn. Anh nói, không gì sướng hơn một ly nước cam mát lạnh giữa trời nóng 40 độ. Ở Thái Lan, tôi phải trả gấp đôi cho món này. Anh thử một bữa sáng ở quán dành cho du khách, gồm bánh mì bơ đậu phộng, táo và hạt óc chó, giá khoảng 6,5 euro, tương đương 170.000 Việt Nam đồng. Anh nhận xét giá này hơi cao so với quán địa phương, nhưng vẫn rẻ hơn nhiều so với Thái Lan. Bia và đồ ăn bar, ở một quán bar thể thao, anh gọi cánh gà, chí lý con CRNE và bia, tổng cộng chỉ khoảng 5 euro, tức là 130.000 Việt Nam đồng. Anh Digger sốc, bia ở đây có 15.000 Việt Nam đồng một ly, rẻ hơn cả nước lọc ở Thái Lan. Ăn uống thế này thì đi chơi cả ngày cũng không lo cháy túi. So sánh với Thái Lan, anh Digger nhận xét đồ ăn ở Đà Nẵng rẻ hơn Thái Lan từ 20 đến 50%, đặc biệt là các món đường phố. Anh còn kể, ở Thái Lan, tôi đi ăn một bữa ngoài đường, tính ra tiền Việt cũng phải 200.000 đến 300.000 Việt Nam đồng. Còn ở Đà Nẵng, chưa tới 100.000 Việt Nam đồng là no căng bụng. Với người Việt Nam, giá bánh mì 25k hay bia 15k chắc là chuyện bình thường, nhưng với anh Tây thì đúng là một cú sốc lớn. Rào cản ngôn ngữ, tiếng Anh ở Đà Nẵng là một thử thách. Một điểm khiến anh Digger khóc thét khi đến Đà Nẵng chính là trình độ tiếng Anh của người dân địa phương. Anh kể rằng ngay cả trong các nhà hàng, nhân viên cũng hầu như không nói được tiếng Anh. Những câu đơn giản như no sugar, không đường, hay I want water, tôi muốn nước, cũng khiến nhân viên quán lắc đầu ngơ ngác. Anh Digger kể một câu chuyện hài hước, tôi gọi nước lọc mà người ta tưởng tôi hỏi, nước mắm. Trời ơi,
khó hiểu thật. Anh Digger gặp hai người bạn Tây, Sammy và Marcus, cũng là YouTuber chuyên làm nội dung về Việt Nam. Họ giải thích rằng du lịch ở Đà Nẵng chưa phát triển mạnh với khách phương Tây mà chủ yếu phục vụ khách Hàn Quốc và Trung Quốc. Vì vậy, người dân địa phương thường biết tiếng Hàn hoặc tiếng Trung hơn tiếng Anh. Nhưng họ cũng trấn an, tiếng Anh ở đây đang cải thiện dần. Chỉ cần kiên nhẫn một chút là sẽ ổn thôi. Mình nghe mà vừa buồn cười vừa đồng cảm. Người Việt Nam mình đôi khi chưa quen giao tiếp bằng tiếng Anh, nhưng bù lại, chúng ta có nụ cười và sự nhiệt tình phải không anh em? Con người Đà Nẵng, thân thiện hay lạnh lùng? Một trong những điều anh Digger chú ý khi đến Đà Nẵng là thái độ của người dân địa phương. Anh thú nhận rằng ban đầu, anh cảm thấy người dân Đà Nẵng có vẻ ít cởi mở hơn so với Thái Lan. Anh nói, ở Thái Lan, ai cũng cười tươi như hoa, lúc nào cũng chào hỏi thân thiện. Còn ở Đà Nẵng, tôi thấy người dân hơi dè dặt, nhất là ở những khu đông du khách. Tuy nhiên, khi anh đi vào các khu vực ít khách du lịch như chợ địa phương hay những con hẻm nhỏ, anh lại có trải nghiệm hoàn toàn khác. Anh kể, tôi đi vào chợ, mấy đứa nhỏ vẫy tay chào hello hello liên tục, các cô bán hàng cười rạng rỡ, mời tôi thử trái cây miễn phí. Lúc đó, tôi mới thấy người Đà Nẵng đúng là chân thật, không màu mè. So sánh với Thái Lan. Ở Thái Lan, người dân thường tỏ ra thân thiện ngay từ đầu, nhưng anh Digger cảm thấy đôi khi đó là thân thiện thương mại, kiểu cười để làm khách vui, đặc biệt trong ngành du lịch. Ở Đà Nẵng, người dân có vẻ thật thà hơn. Họ không cố tỏ ra thân thiện nếu không quen, nhưng khi đã tiếp xúc lâu, họ rất nhiệt tình và hiếu khách. Anh Digger kể, tôi mua bánh mì ở một xe đẩy ven đường, cô bán hàng không nói được tiếng Anh, nhưng cứ cười và đưa thêm một ít rau sống miễn phí. Cái này ở Thái Lan hiếm lắm. Đời sống Đà Nẵng sôi động hơn Thái Lan. Anh Digger rất ấn tượng với đời sống về đêm ở Đà Nẵng. Anh kể về một buổi tối đi dạo dọc bờ biển, thấy đèn đóm lung linh, cầu rồng sáng rực và một sự kiện đua xe đạp siêu sôi động trên đường phố. Anh còn bắt gặp mấy đứa trẻ chơi đùa, người lớn ngồi chơi cờ, tạo cảm giác cuộc sống đúng nghĩa. Anh Digger bảo buổi tối ở Đà Nẵng đẹp như Istanbul, với ánh sáng từ cầu và các tòa nhà tạo nên một khung cảnh rất thơ mộng. Anh nói, đi dạo ở đây buổi tối, tôi cảm giác như đang sống trong một bộ phim. Anh ghé một quán bar, gọi cánh gà, chili con CRNE và bia, giá siêu rẻ. Anh nhận xét, ở Thái Lan, giá này chắc chỉ mua được một ly nước. Ở đây, tôi ăn no, uống đã, mà ví vẫn còn nguyên. Dù giao thông hỗn loạn, anh Digger thấy Đà Nẵng ít tắc đường hơn Thái Lan. Anh kể, tôi lái xe máy ở đây, dù hơi sợ, nhưng cảm giác tự do lắm. Mọi người cứ chạy thoải mái, không ai để ý luật lệ gì cả. Anh Digger còn chứng kiến một sự kiện đua xe đạp trên đường phố, với các tay đua chuyên nghiệp và khán giả cổ vũ nhiệt tình. Anh hào hứng, coi cái này mà muốn tham gia luôn. Đà Nẵng đúng là biết cách làm không khí sôi động. Sau 2 ngày ở Đà Nẵng, anh Digger đưa ra một số so sánh giữa Việt Nam và Thái Lan, với cả ưu điểm lẫn nhược điểm. Đầu tiên là ưu điểm của Đà Nẵng. Chi phí siêu rẻ, thuê nhà, ăn uống, xăng xe đều rẻ hơn Thái Lan từ 20 đến 50%. Ví dụ, xăng chỉ 0,66 euro lít, khoảng 17.000 Việt Nam đồng, bánh mì 25.000 Việt Nam đồng, bia 15.000 Việt Nam đồng. Anh Digger bảo, với giá này, tôi có thể sống ở Đà Nẵng cả năm mà không lo phá sản. Bãi biển đẹp, biển Mỹ Khê dài 25 km, cát trắng mịn, được anh Digger khen là đỉnh hơn nhiều bãi biển ở Thái Lan. Anh còn nói, biển ở đây đẹp mà sạch, không đông đúc như Pattaya. Cơ sở hạ tầng hiện đại, Đà Nẵng có vibe giống Miami, với các khu nghỉ dưỡng sang chảnh, đường phố sạch sẽ và các cây cầu lung linh vào ban đêm. Nhược điểm của Đà Nẵng. Tiếng Anh kém, giao tiếp bằng tiếng Anh là một thử thách lớn, nhất là với những ai không biết tiếng Việt. Giao thông hỗn loạn, lái xe ở đây cần kỹ năng và sự tập trung cao độ. Thiếu cửa hàng tiện lợi, không có chuỗi 7-Eleven như Thái Lan, khiến anh Digger hơi bất tiện khi tìm mua đồ quen thuộc. Anh nói, ở Thái Lan, cứ đi 200 m là có 7-Eleven. Ở đây, tôi phải lùng sục khắp nơi để mua kem đánh răng. Anh Digger cũng thú nhận, tôi chưa thực sự mê Đà Nẵng, có lẽ vì mới đến 2 ngày. Nhưng tôi thấy một năng lượng rất đặc biệt ở đây, một sự chân thật mà Thái Lan không có. Anh còn khuyên khán giả, hãy đến Việt Nam ít nhất một lần, không cần định cư, chỉ cần trải nghiệm thôi. Các bạn sẽ thấy cuộc sống ở đây chill hơn châu Âu nhiều. Các bạn thân mến, và đó là câu chuyện đầy bất ngờ của anh chàng người Anh từng tin rằng Việt Nam chỉ là phiên bản kém của Thái Lan. Nhưng cuối cùng, chính Việt Nam lại là nơi khiến anh thay đổi hoàn toàn suy nghĩ, nơi khiến một người từng lăn lộn ở Thái suốt 2 năm phải gật gù thừa nhận
tôi đã sai, rất sai. Từ sự chân chất của người dân đến những trải nghiệm tưởng chừng nhỏ nhặt như một bát phở buổi sáng hay tiếng giao lúc chiều muộn, tất cả tạo nên một thứ gì đó rất Việt Nam. Và cũng rất khó để rời xa. Anh không nói Việt Nam hoàn hảo, nhưng anh tin Việt Nam thật. Và chính cái sự thật thà, mộc mạc, chưa tô vẽ đó lại là điều khiến anh cảm thấy được sống chứ không chỉ là tồn tại. Nếu bạn là người Việt Nam, hãy tự hào vì đất nước của mình. Vì có thể bạn đã quá quen với những điều bình dị nơi đây mà quên mất, với nhiều người nước ngoài, Việt Nam chính là điều họ không ngờ tới nhất, nhưng cũng là nơi họ lưu luyến nhất. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị, đừng quên nhấn đăng ký kênh để cùng mình khám phá thêm nhiều góc nhìn mới mẻ về Việt Nam chúng ta, từ ánh mắt của những người nước ngoài đang sống và yêu nơi này mỗi ngày. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo nhé!